Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Ngẫm Quanh Ta. Quý vị thân mến, thực tế có hai điều mà phụ nữ nên biết về hôn nhân. Khi yêu ai cũng ngọt ngào, nhưng khi đã kết hôn thì dường như rất ít người được hạnh phúc. Hoặc là lo lắng chồng lười biếng, bỏ bê gia đình, thờ ơ với mình, hoặc là giữa mẹ chồng và con dâu xảy ra vô số mâu thuẫn, dường như mọi thứ đã thay đổi từ yêu đến kết hôn. Nhưng con người vẫn là con người cũ, tình cảm và điều kiện sống của hôn nhân hoàn toàn bị đảo lộn. Tại sao nhiều người yêu nhau thì ổn nhưng khi kết hôn lại gặp vấn đề? Phụ nữ cũng nên nhận thức về sức mạnh của giao tiếp trong mối quan hệ hôn nhân. Khả năng diễn đạt ý kiến, mong muốn và cảm xúc một cách rõ ràng và tôn trọng sẽ giúp tạo nên sự hiểu biết và hỗ trợ tốt nhất từ đối tác. Giao tiếp không chỉ là việc nói mà còn là khả năng lắng nghe và hiểu biết, giúp cả hai bên cảm thấy được đánh giá và quan trọng. Ngoài ra, phụ nữ cũng cần biết cân nhắc về sự cân bằng giữa công việc và cuộc sống gia đình. Hiểu rõ về những nhu cầu của bản thân và gia đình sẽ giúp phụ nữ xác định được ưu tiên và quản lý thời gian một cách hiệu quả. Việc duy trì sự cân bằng này sẽ giúp giảm áp lực và tạo ra một môi trường hỗ trợ cho cả gia đình. Bởi vì tình yêu là sự trao đổi tình cảm, còn hôn nhân là sự trao đổi giá trị. Vì là sự trao đổi tình cảm nên có nghĩa là khi yêu, chỉ cần dựa vào cảm xúc của mình và làm cho nhau hạnh phúc, bất kể cuộc sống hay mối quan hệ giữa các cá nhân. Nhưng hôn nhân phải được thực hiện thành 3 bữa một ngày, trong sự tương tác giữa hai người chắc chắn sẽ xảy ra xích mích. Vào thời điểm này, sự lâu dài của một cuộc hôn nhân phụ thuộc vào việc hai người có thể tiếp tục mang lại cho nhau những giá trị được cả hai công nhận hay không. Vì vậy, điểm đầu tiên là cùng nhau phát triển. Hôn nhân không phải là để yêu mà là để lãng mạn, và lãng mạn khi bước vào hôn nhân là bước khởi đầu cho sự thử thách bản chất con người. Có câu nói, người ở cấp dưới đang tìm kiếm đối tác để tiếp tục nổi tiếng. Người ở cấp trung đang tìm người giúp đỡ, còn người ở cấp cao nhất đang tìm kiếm tài nguyên. Trên thực tế, hôn nhân thực chất là sự giao dịch và hợp tác, là sự kết hợp nguồn lực của cả hai bên. Nếu người kia không phải là người đặc biệt biết ơn và đồng cảm, thì nếu bạn hy sinh bản thân và để người khác làm việc chăm chỉ, bạn có thể sẽ bị người kia ghét. Bạn cho rằng bạn đang cố gắng hết sức để lo cơm ăn áo mặc cho đàn ông, rằng bạn đang hỗ trợ anh ta trong cuộc sống, giúp anh ta ổn định về mọi mặt trong cuộc sống, và bạn đang mù quáng nhượng bộ về cách cư xử và tiền bạc để anh ta có thể làm những việc quan trọng. Nhưng khi anh ấy thành công trong sự nghiệp thì có lẽ đã đến lúc phải rời xa bạn. Những trường hợp như vậy xảy ra quá nhiều. Khi bạn cố gắng hết sức để nâng đỡ đối phương thì kết quả rất có thể sẽ rất thảm hại và bạn sẽ chẳng được gì cả. Vì vậy, hôn nhân tốt nhất là cùng nhau phát triển. Bạn tốt tôi cũng không xấu. Chúng ta cùng chia sẻ trách nhiệm và phân chia công việc cho nhau, thay vì một người hy sinh bản thân. Người xưa có câu, từ gần đến xa, từ đông sang tây, suối trong từ sâu đến cạn. Cao nhất tới mặt trời sáng trăng, họ hàng gần gũi nhất với vợ chồng xa cách. Mối quan hệ giữa mẹ chồng và con dâu không phải là mối quan hệ giữa mẹ và con gái. Sẽ là một điều may mắn nếu mẹ chồng và con dâu có thể giống như mẹ con, nếu không thì đó là chuyện bình thường. Mối quan hệ giữa mẹ chồng và con dâu là một khía cạnh quan trọng của hệ thống gia đình, và nó thường không giống như mối quan hệ giữa mẹ và con gái. Điều này xuất phát từ những động lực xã hội, văn hóa và gia đình, cũng như các vai trò và trách nhiệm đặc biệt của từng người trong mối quan hệ này. Một trong những điểm quan trọng là nhận thức về sự đa dạng và khác biệt giữa hai mối quan hệ này. Mẹ và con gái thường có một liên kết sinh tự nhiên, được hình thành từ quá trình nuôi dưỡng, chăm sóc và chia sẻ các trải nghiệm gia đình. Trong khi đó, mối quan hệ giữa mẹ chồng và con dâu thường phải đối mặt với những khó khăn từ việc chấp nhận và thích ứng với sự đa dạng, đặc biệt nếu có sự chênh lệch văn hóa hay quan điểm. Mẹ chồng và con dâu thường mang theo những vai trò và trách nhiệm khác nhau. Mẹ chồng có thể muốn chia sẻ sự hiểu biết và kinh nghiệm của mình, trong khi con dâu có thể cảm thấy cần giữ lại độc lập và tự chủ trong gia đình mới.
Điều này có thể dẫn đến mâu thuẫn và thách thức trong việc xây dựng mối quan hệ tích cực. Để cải thiện mối quan hệ giữa mẹ chồng và con dâu, sự hiểu biết và tôn trọng từ cả hai bên là chìa khóa. Sự trò chuyện mở cửa và lắng nghe nhau, cũng như việc hiểu rõ những mong đợi và giới hạn của đối phương, có thể giúp giảm bớt căng thẳng và tạo ra một không gian hòa thuận trong gia đình. Trên thực tế, nếu bạn nghĩ về điều đó, nếu không có người đàn ông này, bạn sẽ là những người xa lạ. Sự tương tác bình thường của bạn với một người lạ là gì? Nên tìm hiểu nhau trước, giữ một khoảng cách nhất định. Sau vài lần tiếp xúc, nếu thấy đối phương ổn thì tiến xa hơn để tìm hiểu nhau, và của đối phương thì phải mất một thời gian dài. Thái độ khi đối mặt với mọi việc khiến bạn buông bỏ. Nhưng khi nhắc đến mẹ chồng, con dâu, nhiều người chỉ nhảy vào mà kỳ vọng quá nhiều. Thật ra, bạn vốn là một người đàn ông kết nối. Trong trường hợp này, nếu ở nhà có chuyện gì hãy để người đàn ông đó ra mặt giải quyết. Nếu anh ta không giải quyết thì bạn cũng không quan tâm. Đặc biệt là sau khi có con lại càng rắc rối hơn. Một núi cũng không có chỗ cho hai con hổ. Vì vậy trước khi nuôi con phải biết chồng mình có chịu nổi hay không. Nếu không, thà một mình vất vả còn hơn bị bắt. Cùng nhau, hoặc nghĩ cách khác để giải quyết. Đừng đợi đến khi vấn đề xảy ra mới khó thoát ra. Thực ra, dù trong hôn nhân có rất nhiều điều nhưng tổng thể mối quan hệ là giữa bạn với chồng và mẹ chồng. Đừng lấy chồng làm trung tâm, hy sinh bản thân, hoàn thiện bản thân, có sự nghiệp, sở thích riêng càng nhiều càng tốt. Bằng cách này, một mặt bạn sẽ giữ được nét quyến rũ của riêng mình, mặt khác, bạn sẽ giữ được sự quyến rũ của riêng mình. Có thể đảm nhận bất cứ điều gì, không phải vì nó, nếu không có tiền thì bạn sẽ bị mắc kẹt trong đó. Với mẹ chồng tôi hợp nhau thì họ đến, không hợp thì họ đi. Chỉ cần giữ một khoảng cách nhất định và đối xử với cô ấy giống như cách cô ấy đối xử với bạn. Bước vào hôn nhân, chúng ta phải luôn làm cho mình đầy giá trị. Đó là việc cả đời của chúng ta. Nếu một người đàn ông phản bội bạn, làm sao bạn có thể biết liệu mình còn có thể kết hôn hay không? Đối mặt với sự phản bội của chồng, vấn đề đầu tiên mà người vợ phải đối mặt là liệu có nên tha thứ cho anh ta hay không, và liệu cô có còn cứu được cuộc hôn nhân này không? Hay nên dứt khoát dừng lại hay cố gắng níu kéo? Rất nhiều người vợ sẽ phải đấu tranh với điểm này, muốn ly hôn mà không thể buông bỏ, muốn lấy lại nhưng không biết có đáng hay không, thậm chí còn lo lắng mình sẽ sống không tốt trong tương lai. Trạng thái lắc lư qua lại này rõ ràng sẽ có hại nhiều hơn là có lợi trong việc giải quyết vấn đề phản bội. Thái độ của bạn cũng sẽ khiến đàn ông lắc lư tới lui, lúc này muốn quay lại, lúc sau lại mất kiểm soát. Thay vì vướng mắc, chúng ta nên tự đưa ra cho mình một câu trả lời rõ ràng. Nếu có phương hướng rõ ràng, tự nhiên chúng ta sẽ đạt được kết quả gấp đôi với một nửa công sức. Vợ chồng nếu là tình yêu tự do thì hôn nhân được hình thành vì tình yêu có nền tảng tình cảm sâu sắc. Cho dù đối phương có phản bội bạn thì vì nền tảng tình cảm vẫn còn đó nên hy vọng hồi phục sẽ rất cao. Nhưng nếu cuộc hôn nhân của bạn ngay từ đầu không có cơ sở tình cảm, chẳng hạn bạn kết hôn vì mục đích kết hôn, hoặc bạn vội vàng kết hôn vì bạn lớn tuổi hơn, chỉ để sống chung, cuộc hôn nhân như vậy rất mong manh, không có sự gắn kết tình cảm, họ chỉ muốn duy trì một cuộc hôn nhân hời hợt và có hình thức một gia đình. Khi có vấn đề nảy sinh trong hôn nhân, nó có thể dễ dàng tan vỡ. Vì không có sự ràng buộc tình cảm nên bạn sẽ cho đối phương ít hơn. Dù là với người hay đồ vật, nếu trả ít hơn, chúng ta sẽ không ngần ngại mà bỏ cuộc. Nếu là một cuộc hôn nhân như vậy thì thường khó có thể cứu vãn được. Giữa bạn và chồng ngay từ đầu đã không có quan hệ gì nên đương nhiên bạn không có động lực. Đàn ông cũng vậy, anh ta không có tình cảm với bạn. Nói một cách tương đối thì anh ta không có động lực để quay lại. Vì vậy lúc này, bạn cần đánh giá lại mối quan hệ giữa mình và chồng trước tiên. Nếu bạn luôn rất yêu thương và chồng bạn rất tử tế với bạn trước khi sự phản bội xảy ra thì khả năng quay lại vẫn cao và bạn có thể cố gắng hàn gắn trong cuộc hôn nhân này. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe, chúc quý vị nhiều sức khỏe, xin chào và hẹn gặp lại.